Kính chào quý vị nhà đầu tư, chào mừng quý vị đến với chương trình Hot Sector nơi chúng tôi khám phá những cái ngành đang chuyển mình mạnh mẽ của nền kinh tế Việt Nam. Nếu năm 2024 là giai đoạn phục hồi của ngành tiêu dùng thì ngành sữa chính là một trong những cái mảnh ghép đặc biệt thú vị. Ngành sữa hôm nay không còn chỉ là tăng trưởng bằng sản lượng mà là tăng trưởng bằng giá trị, đổi mới trong sản phẩm, nâng cấp dinh dưỡng và cạnh tranh ngày càng đa dạng hơn. Và để quý vị nhà đầu tư có cái góc nhìn toàn cảnh hơn, hôm nay Sang rất vui cùng đồng hành cùng với chị Huỳnh Thị Thu Thảo, chuyên viên phân tích tại Mira Asset Việt Nam ạ. Dạ, xin chào anh Sang và quý nhà đầu tư. Theo Sang được biết thì chị Thảo, ngành sữa đang có thấy sự chuyển mình từ tăng trưởng sản lượng sang tăng trưởng giá trị. Vậy trong giai đoạn 2024 đến 2025, đâu là những cái điểm nổi bật trong bức tranh toàn ngành ạ? Dạ cảm ơn anh Sang. Trước khi mà nói qua về triển vọng trong năm nay cũng như các năm tiếp theo thì mình xin phép được nói về quá khứ một xíu của ngành sữa. Thì chúng ta có thể thấy trong giai đoạn từ năm 2019 đến 2024 thì tổng doanh thu ngành sữa cũng tăng trưởng khá ấn tượng với mức tăng trưởng tầm 5% mỗi năm. Đây cũng là mức tăng khá ổn định cho một ngành hàng thiết yếu, dù tốc độ có phần chậm lại sau giai đoạn mà Covid. Và tính đến năm 2024 thì tổng doanh thu ngành sữa đã đạt khoảng là 63,1 nghìn tỷ đồng. Nếu đi vào từng phân khúc, đầu tiên phải kể đến là nhóm đồ uống sữa có hương vị. Đây là nhóm có tốc độ tăng trưởng kép khoảng 9% một năm, một con số khá là ấn tượng so với trung bình của ngành. Đáng chú ý là sữa có hương vị pha nước trái cây có tốc độ tăng trưởng lên đến 11%, cho thấy người tiêu dùng rất ưa chuộng cái dòng sản phẩm này. Còn sữa tươi hương vị thông thường thì cũng duy trì mức độ tăng trưởng quanh 8% một năm, một con số khá là ấn tượng. Chuyển sang nhóm sữa tươi, chúng tôi nhận thấy là phân khúc này đang có tốc độ tăng trưởng kép khoảng 9% một năm, nhờ vào xu hướng là người tiêu dùng đang ưu tiên những cái sản phẩm mang tính là sữa tươi, tự nhiên và ít đường. Trong khi đó thì sữa tiệt trùng gần như là bão hòa khi mà mức tăng chỉ khoảng 3% do mức độ thâm nhập đã cao và người tiêu dùng hiện chuyển sang dùng sữa tươi nhiều hơn là sữa tiệt trùng. Và cái phân khúc cuối cùng đó là sữa bột. Thì sữa bột thị trường hầu như là đi ngang khi mà mức tăng chỉ khoảng 1% một năm, do là sữa công thức thì mức độ cạnh tranh khá là cao và thị trường gần như là bão hòa. Và bây giờ nếu nhìn về dưới góc độ sản lượng thì chúng tôi có một câu chuyện khác, đó là sản lượng thì nó không còn tăng mạnh như doanh thu nữa. Điều này nó phản ánh là thị trường sữa hiện nay thì doanh thu vẫn mở rộng nhờ việc là nâng cấp sản phẩm và mở rộng phân khúc mới với giá trị ngày càng cao hơn. Trước hết là đồ uống sữa có hương vị thì vẫn là dẫn đầu với mức tăng sản lượng khoảng 5,4% một năm. Sữa tươi quanh 5,3%, sữa tiệt trùng thì chỉ đi ngang tầm 0,4%. Và có chiều ngược lại thì sữa bột lại ghi nhận một mức giảm khoảng 2% mỗi năm về sản lượng. Bước sang năm 2025, chúng tôi dự báo thì giá trị phân khúc đồ uống sữa có hương vị sẽ có mức tăng khoảng 3 đến 4%. Động lực chính thì vẫn đến từ sữa pha nước trái cây, vốn là sản phẩm đang được ưa chuộng rất là nhiều và vẫn còn dư địa để phát triển khi mà tỷ trọng khá là thấp. Ngoài ra thì phân khúc sữa tươi nói chung thì sữa tươi vẫn là đầu tàu dẫn dắt tăng trưởng, với mức tăng trưởng chúng tôi dự phóng khoảng 4% mỗi năm. Một điều Sang quan sát thấy là thị trường của nhóm dẫn đầu ngành sữa đang thu hẹp rõ rệt và họ vẫn giữ vị trí top đầu. Điều này cho thấy thị trường ngày càng phân mạnh hơn. Vậy theo chị Thảo, điều gì khiến thị trường ngành sữa có sự dịch chuyển như vậy ạ? Cảm ơn Sang. Đối với sự phân mảnh của ngành sữa cũng như là thị phần của nhóm dẫn đầu thì chúng tôi có một số quan sát như sau, là trong giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2024 thì Vinamilk vẫn dẫn đầu vị thế thống lĩnh của toàn ngành sữa. Tuy là thị phần có một chút giảm khoảng từ 43,7% xuống 39,5%. Theo sau là Freeland Cabina khoảng 10% về thị phần. TH Trung Milk và Nestle thì duy trì quanh mức 7 đến 8%. Abbott tuy chiếm thị phần nhỏ nhưng đang gia tăng rất là nhanh qua các năm, cho thấy là cấu trúc ngành vẫn khá tập trung và ít biến động. Nếu chuyển sang từng phân khúc thì chúng tôi nhận thấy, đặc biệt là phân khúc sữa uống thì câu chuyện hoàn toàn khác, khi mà mức độ cạnh tranh trong phân khúc này ngày càng tăng, dẫn đến là Vinamilk thị phần giảm mạnh từ 47,7% xuống còn 38,7% vào năm 2024, cho thấy là cơ cấu cạnh tranh dần đang phân tán rất là nhanh. Bên cạnh đó, TH Trung Milk vẫn duy trì thị phần ổn định quanh 15%,
Trong khi đó thì các doanh nghiệp ngoại như Briancabina và Nestle thì giữ ở mức quanh từ 8 đến 10%. Tổng thể chúng tôi nhận thấy là phân khúc sữa uống có tính cạnh tranh, linh hoạt và phân tán nhiều hơn so với toàn ngành, trái ngược với sự ổn định của toàn ngành. Khi nhìn vào chuỗi giá trị ngành sữa Việt Nam, có thể thấy chúng ta vẫn phụ thuộc nhiều vào nguyên liệu nhập khẩu như bột sữa, đường và thức ăn chăn nuôi. Điều này khiến biên lợi nhuận dễ bị ảnh hưởng khi giá quốc tế biến động. Chị Thảo có thể chia sẻ rõ hơn đâu là điểm nghẽn chính trong chuỗi giá trị ngành sữa và xu hướng tái cấu trúc đang diễn ra theo hướng nào ạ? Đúng như là anh nhận xét thì chuỗi giá trị sản xuất của ngành vẫn chưa thật sự là hoàn thiện, khi mà 60% nguyên liệu đầu vào thì vẫn là sữa bột nhập. Và điều này thì một phần nó sẽ giúp ổn định nguồn cung, nhưng mà đồng thời nó cũng sẽ gây khó cho doanh nghiệp khi mà biên lợi nhuận nó sẽ dễ bị thay đổi do tác động thay đổi giá nguyên vật liệu. Trong bối cảnh đó thì một số doanh nghiệp nội như là TH Tru Mill hoặc là Mộc Châu Mill thì họ đang đầu tư ngược lại vào thị trường trong nước, khi mà họ đầu tư vào mở rộng vùng nguyên liệu và gần như là tự chủ về vùng nguyên liệu. Về dài hạn, theo chúng tôi đánh giá thì lợi thế cạnh tranh của ngành có thể thay đổi từ việc là quy mô phân phối sang năng lực kiểm soát toàn bộ chuỗi giá trị của ngành. Nếu nhìn ở góc độ nhập khẩu thì mức độ phụ thuộc của Việt Nam vẫn còn rất lớn. Phần lớn nguyên liệu sữa thì được nhập khẩu thì là sữa bột để hoàn nguyên. Giai đoạn năm 2023 đến năm 2025 thì nhập khẩu sữa và các sản phẩm từ sữa tăng mạnh và đạt đỉnh vào quý 2 năm 2025. Điều này vừa phản ánh nhu cầu cao, vừa cho thấy là sự phụ thuộc của ngành sữa của nước ta đối với các nguyên liệu nhập khẩu. Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Môi trường, thì riêng năm 2024, Việt Nam đã chi hơn 1 tỷ USD để nhập khẩu sữa và các sản phẩm từ sữa, nhưng chủ yếu vẫn là sữa bột để hoàn nguyên. Còn trong 7 tháng đầu năm nay, thì chúng tôi ghi nhận là tổng nhập khẩu sữa và các sản phẩm từ sữa hơn 860 triệu USD. Theo ghi nhận của chúng tôi, trong 9 tháng đầu năm thì giá bột sữa toàn phần tăng liên tục và đạt đỉnh vào tháng 5 năm 2025 trước khi giảm dần về khoảng 3.850 USD một tấn vào tháng 9 năm 2025. Ngược lại, giá sữa bột gầy ghi nhận ổn định trong quý 1 và quý 2 năm nay và chỉ giảm nhẹ xuống khoảng 2.650 USD một tấn trong quý 3. Bên cạnh yếu tố giá thì yếu tố tỷ giá của Việt Nam đồng USD cũng khiến chi phí nhập khẩu cao hơn. Tính đến cuối tháng 10 thì tỷ giá tăng khoảng 3% so với đầu năm, gây áp lực lên giá thành và biên lợi nhuận của ngành sữa. Ở chiều ngược lại, chúng tôi cũng nhận thấy chi phí về giá đường có xu hướng giảm và chiếm khoảng 12% chi phí sản xuất. Bước sang quý 4 năm 2025, khi tác động về việc giá nguyên vật liệu giảm dần được phản ánh vào chi phí của doanh nghiệp, chúng tôi cũng kỳ vọng là biên lợi nhuận của các doanh nghiệp sẽ được cải thiện. Với mức giá của sữa bột toàn phần và sữa bột gầy hiện đang thấp hơn giá đỉnh vào tháng 5 năm 2025 khoảng 8 đến 10%, thì chúng tôi đang kỳ vọng là các doanh nghiệp đầu ngành sẽ có cơ hội để tối ưu hóa chi phí sản xuất cũng như là phục hồi lợi nhuận từ đây đến cuối năm. Và nhìn xa hơn thì mức cải thiện rõ nét hơn dự kiến sẽ đến vào nửa đầu năm 2026 do biến động của giá bột sữa quốc tế thì thường phản ánh vào chi phí sản xuất của doanh nghiệp với độ trễ khoảng 1 đến 2 quý. Ngoài ra thì sữa nước và sữa bột hiện chiếm hơn 75% doanh thu toàn ngành và là hai trụ cột tăng trưởng. Tuy nhiên, hành vi tiêu dùng thay đổi đang khiến hai phân khúc này có sự dịch chuyển. Thì theo chị thì xu hướng này tiếp tục sẽ thay đổi như thế nào và phân khúc nào có triển vọng sáng hơn trong năm 2025? Trước hết, ở mảng sữa bột thì tăng trưởng tại Việt Nam hiện đang dịch chuyển mạnh sang phân khúc cao cấp. Điều này khiến ông lớn của ngành sữa Việt Nam như điển hình là Vinamilk cũng gặp khó khăn trong việc duy trì vị thế và niềm tin của người tiêu dùng. Đặc biệt là sau Covid-19 thì nhu cầu về các sản phẩm dinh dưỡng, miễn dịch, các công thức cao cấp như là HMO, DHA hay là cholesterol tăng rất nhanh. Chính xu hướng này thì giúp thương hiệu ngoại dễ dàng mở rộng thị phần tại Việt Nam hơn. Nhìn riêng về mảng sữa bột thì chúng tôi cũng dự báo là doanh thu sẽ tiếp tục đi ngang, nhưng áp lực cạnh tranh sẽ ngày càng tăng khi mà nhóm ngoại nhiều khả năng sẽ tiếp tục làm thay đổi thị phần trong thời gian tới. Chuyển sang mảng sữa tươi, sữa nước thì chúng tôi nhận thấy trong giai đoạn từ năm 2019 đến 2024, doanh thu sữa tươi tăng trưởng khá là ổn định
với tốc độ tăng trưởng kép đạt 9,4% mỗi năm. Trong khi đó thì sữa tiệt trùng có phần chậm hơn, đạt tốc độ khoảng 2,8% mỗi năm. Động lực chính vẫn đến từ xu hướng tiêu dùng chuyển sang sữa thật, tức là sữa tươi nguyên chất, ít đường và thay vì các sản phẩm nhập sữa bột và pha lại. TH True Milk và Brilliant Cabina tận dụng tốt ưu thế về xu hướng này để mở rộng thị phần. Còn Vinamilk dù vẫn đang dẫn đầu nhưng mà đang dần mất lợi thế vì tốc độ đổi mới sản phẩm cũng như là đầu tư vào vùng nguyên liệu có vẻ là chậm hơn so với đối thủ. Bước sang năm 2026, chúng tôi cho rằng thị trường sữa nước sẽ vẫn tiếp tục phát triển, đặc biệt là mảng sữa tươi khi mà xu hướng tiêu dùng ngày càng tăng, với mức dự phóng khoảng 12 đến 13%. Mức tăng trưởng doanh thu này theo chúng tôi dự phóng vẫn đến từ cả sản lượng tiêu dùng tăng và giá thành có xu hướng cải thiện. Ngược lại, sữa tiệt trùng chúng tôi dự phóng chỉ tăng nhẹ về sản lượng khoảng 0,5% đến 1% một năm. Điểm sáng nằm ở nhóm đồ uống có hương vị, bao gồm sữa hương vị và sữa pha nước trái cây, được dự báo tăng lần lượt khoảng 6 đến 7% và 9 đến 10% khi nhu cầu tiêu thụ vẫn tốt. Bên cạnh đó, dù không tăng trưởng bùng nổ như các sản phẩm sữa bột hay sữa nước, nhưng mà các sản phẩm như sữa chua và sữa đặc lại duy trì mức độ tăng trưởng ổn định qua nhiều năm. Vậy theo chị Thảo thì đâu là động lực giữ sự ổn định của hai phân khúc này, và liệu những cái phân khúc này có tiếp tục tăng trưởng bền vững trong dài hạn hay không ạ? Cảm ơn anh Sang. Đối với thị trường sữa chua thì trong giai đoạn từ năm 2020 đến 2024 thì chúng tôi nhận thấy là thị trường sữa chua Việt Nam đã duy trì mức tăng trưởng doanh thu khá là ổn định với mức tăng khoảng 9% mỗi năm. Xu hướng tiêu dùng chú trọng vào sức khỏe, đặc biệt là sau đại dịch Covid, đã thúc đẩy nhu cầu về các sản phẩm như là probiotic hay là ít đường và đặc biệt là sữa chua uống tiện lợi. Bước sang năm 2025 thì chúng tôi cũng dự báo là sữa chua sẽ tiếp tục phát triển với tốc độ tăng trưởng khoảng 8 đến 9% mỗi năm. Trong các phân khúc của sữa chua thì chúng tôi nhận thấy sữa chua uống là nhóm tăng trưởng mạnh nhất. Vào giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2024 thì phân khúc này đã tăng trưởng trung bình mỗi năm đạt 11% và chiếm tới 42% so với tổng doanh thu sữa chua vào năm 2024. Yakult là một trong những thương hiệu nổi bật nhất khi mở rộng thị phần từ 5,5% trong năm 2021 lên 8,4% trong năm 2024. Bên cạnh Yakult thì các doanh nghiệp lớn như là TH hay là IDB cũng ghi nhận mức tăng thị phần đáng kể. Nhìn dài hơn, từ giai đoạn 2025 trở đi thì chúng tôi dự báo là thị trường sữa chua vẫn sẽ tiếp tục phát triển. Cụ thể thì sữa chua uống được chúng tôi dự báo sẽ tăng trưởng ở mức khoảng 8% mỗi năm, trong khi dòng sữa chua không đường thì vốn bám sát xu hướng healthy hiện nay của người tiêu dùng, dự kiến đạt mức tăng khoảng 5% mỗi năm. Đối với mảng sữa đặc, trong giai đoạn từ năm 2020 đến 2024 thì mảng này tăng trưởng với tốc độ khá khiêm tốn khoảng 3% mỗi năm. Đặc biệt là mảng này chỉ phục vụ các kênh như là thực phẩm và đồ uống, như là cà phê, trà sữa hay là các quán ăn, trong khi nhu cầu của hộ gia đình thì chững lại do xu hướng tiêu thụ giảm đường. Ở phân khúc này thì Vinamilk gần như là giữ vị thế độc quyền với hơn 80% thị phần thông qua hai thương hiệu quen thuộc, đó là Ông Thọ và Ngôi Sao Phương Nam. Lợi thế từ nhận diện thương hiệu lâu đời cũng như là hệ thống phân phối phủ rộng toàn quốc. Nhìn về giai đoạn 2025 trở đi thì chúng tôi nhận thấy là sản lượng tiêu thụ sữa đặc được dự báo là vẫn tăng trưởng ổn định ở mức khoảng 2 đến 3% mỗi năm. Đây tiếp tục là mảng có ghi nhận lợi nhuận ổn định nhưng dư địa mở rộng không còn quá lớn. Về thị phần thì Vinamilk sẽ tiếp tục giữ vững thị phần độc quyền và thậm chí tăng nhẹ trong các năm sau. Các thương hiệu còn lại khả năng tiếp tục là đi ngang hoặc giảm nhẹ về thị phần. Không thể không nhắc đến đó là ngành sữa thực vật. Một trong những cái điểm sáng của ngành sữa trong vài năm gần đây, thị trường tăng trưởng mạnh, người tiêu dùng thay đổi mạnh về khẩu vị và xu hướng chăm sóc sức khỏe. Vậy điều này có thúc đẩy sự bứt phá các cái sản phẩm sữa thực vật tại Việt Nam, và doanh nghiệp nào đang nắm giữ vị thế hàng đầu tại Việt Nam ạ? Cảm ơn anh Sang. Thì chúng ta phải nhìn đến một cái khía cạnh, đó là sữa thực vật đang nổi lên hiện nay rất là nổi bật. Theo chúng tôi quan sát thì từ năm 2020 đến năm 2025, tổng doanh thu của ngành sữa và các sữa thay thế, mà cụ thể hơn là sữa thực vật, thì vẫn tăng bình quân khoảng 4% mỗi năm. Trong đó thì sản phẩm sữa truyền thống vẫn là động lực tăng trưởng chính với mức độ tăng trưởng ổn định đạt khoảng 5% mỗi năm.
Nếu đi sâu vào phân khúc thị trường sữa thực vật thì từ giai đoạn năm 2016 đến năm 2024 thì doanh thu chỉ duy trì ở mức tăng nhẹ đạt khoảng 1% mỗi năm. Ở giai đoạn đầu thì sữa đậu nành chiếm ưu thế tuyệt đối và là động lực tăng trưởng chủ yếu, dẫn dắt bởi các thương hiệu nội như là Vinasoy và Fami. Tuy nhiên thì sau năm 2020 thì tăng trưởng bắt đầu chậm lại khi mà thị trường gần như là bão hòa và người tiêu dùng thì dần chuyển sang tìm kiếm các sản phẩm sữa khác. Đáng chú ý là nhóm sữa hạt như là hạt óc chó, hạt nhân, yến mạch hay là hạt điều nổi lên nhanh chóng. Doanh thu tăng từ khoảng 129 tỷ đồng trong năm 2016 lên 370 tỷ đồng trong năm 2024, tương ứng tốc độ tăng trưởng khoảng 14% mỗi năm. Điều này cho thấy một sự dịch chuyển từ việc sử dụng sữa đậu nành sang việc sử dụng các sữa hạt khác, đánh dấu giai đoạn chuyển đổi cơ cấu tiêu dùng trong ngành sữa thực vật. Bước sang giai đoạn từ năm 2025 đến năm 2030, chúng tôi kỳ vọng là phân khúc sữa hạt sẽ trở thành động lực tăng trưởng chính với tốc độ tăng trưởng đạt khoảng 9% mỗi năm. Nếu xét về toàn ngành sữa thực vật nói chung thì chúng tôi dự báo tăng trưởng đạt khoảng 2% mỗi năm, được hỗ trợ chính bởi xu hướng là ăn uống lành mạnh ngày càng rõ rệt tại Việt Nam, cũng như là xu hướng ưa chuộng các loại sữa hạt. Xét trên phạm vi khu vực thì việc tiêu thụ các sản phẩm thay thế sữa như là sữa thực vật, phô mai thực vật, sữa chua thực vật, bơ thực vật gia tăng ngày càng lớn, đặc biệt là ở khu vực châu Á Thái Bình Dương. Xu hướng này được gia tăng bởi sự thúc đẩy của việc nhóm người ăn chay và không dung nạp lactose ngày càng lớn. So với châu Âu hay là toàn cầu, châu Á có dư địa tăng trưởng vượt trội nhờ quy mô dân số lớn và hành vi tiêu dùng đang chuyển dịch rõ rệt. Tại Việt Nam, thị trường sữa thực vật có mức độ tập trung cao. Hai doanh nghiệp lớn là Vinasoy của công ty cổ phần Đường Quảng Ngãi và Vinamilk hiện nắm tổng cộng hơn 80% thị phần. Đối với công ty cổ phần Đường Quảng Ngãi thì đang dẫn đầu ở phân khúc sữa đậu nành. Trong đó thì Vinamilk đang mở rộng mạnh sang các loại dòng sữa hạt đa dạng hơn như là hạnh nhân, óc chó hay là yến mạch. Dù vậy thì toàn ngành vẫn ở quy mô tương đối nhỏ và còn khá phân mảnh, tốc độ tăng trưởng có sự khác biệt giữa các phân khúc. Trong nhóm doanh nghiệp thì Vinasoy tiếp tục giữ vị thế dẫn đầu với hơn 56% thị phần sữa thực vật. Riêng 9 tháng đầu năm 2025 thì doanh thu mảng sữa đậu nành ước đạt khoảng 3.596 tỷ đồng, tăng 13% so với cùng kỳ và chiếm khoảng 47% doanh thu. Biên lợi nhuận gộp cũng cải thiện đáng kể từ 38,6% lên 43,7% nhờ giá nguyên vật liệu đậu nành giảm và danh mục sản phẩm sữa ngày càng đa dạng. Bước sang năm 2026, chúng tôi dự báo doanh thu của Vinasoy vẫn tiếp tục tăng trưởng ổn định với mức tăng trưởng khoảng 7% một năm. Động lực tăng trưởng vẫn đến từ việc mở rộng công suất và việc gia tăng tiêu thụ của người tiêu dùng. Hành vi mua sắm trong thời gian gần đây cũng đã có sự thay đổi nhanh chóng. Chợ và tạp hóa dần mất thị phần, trong khi các cái thị trường mới như là Minimarket, siêu thị và đặc biệt là các kênh online đang tăng trưởng mạnh. Theo chị Thảo thì sự dịch chuyển này sẽ tác động như thế nào đối với doanh nghiệp ngành sữa và ai được hưởng lợi nhất trong cái việc mà kênh phân phối càng ngày càng phân hóa lại? Cơ cấu kênh bán lẻ thì ngành sữa Việt Nam hiện đang chuyển dịch rõ rệt từ truyền thống sang kênh hiện đại. Tỷ trọng kênh tạp hóa giảm từ 60,5% trong năm 2020 xuống còn 56,1% trong năm 2024. Trong đó thì siêu thị, cửa hàng tiện lợi hay là thương mại điện tử dần đang tăng trưởng rõ rệt, phản ánh xu hướng tiêu dùng hướng đến sự tiện lợi và hiện đại hóa trải nghiệm mua sắm. Trong năm 2025 thì tiêu thụ sữa tại Việt Nam chịu tác động ngắn hạn từ quy định về thuế khoán và hóa đơn điện tử đối với hộ kinh doanh nhỏ theo nghị quyết 198. Việc áp dụng quy định mới thì khiến kênh bán hàng truyền thống gặp khó khăn trong quý 2 và quý 3 năm 2025, dẫn đến sản lượng tiêu thụ chậm lại và tồn kho cục bộ gia tăng lên. Tuy nhiên thì các doanh nghiệp lớn như là Vinamilk và công ty cổ phần Đường Quảng Ngãi thì được kỳ vọng sẽ phục hồi dần từ quý 4 năm nay khi mà hệ thống bán lẻ truyền thống trở nên ổn định và sức mua bắt đầu cải thiện trở lại. Có thể thấy được rằng là trong bài báo cáo của chị Thảo thì tôi có thể thấy hai doanh nghiệp nổi bật, đặc biệt là Vinamilk với các cái sản phẩm sữa bột, sữa tươi truyền thống, và doanh nghiệp Đường Quảng Ngãi nổi bật với các sản phẩm thống trị ngành sữa thực vật đến từ nhà Vinasoy. Thì chị có thể điểm nhanh hơn các cái
tình hình kinh doanh cũng như là chiến lược và triển vọng của công ty trong giai đoạn 2025-2026 được không ạ? Mình xin điểm qua một chút về Vinamilk. Đối với Vinamilk, kết quả kinh doanh của quý 3 ghi nhận khá là tốt, với doanh thu tăng khoảng 9% so với cùng kỳ và lợi nhuận sau thuế tăng khoảng 4,5% so với cùng kỳ. Nếu lũy kế 9 tháng đầu năm thì doanh thu đã tăng khoảng 1% so với cùng kỳ và lợi nhuận thì giảm 10% so với cùng kỳ. Nguyên nhân chủ yếu thì đến từ việc là giai đoạn đầu năm, Vinamilk đã tiến hành tái cấu trúc toàn bộ hệ thống phân phối trong nước, khiến hiệu quả chưa kịp phục hồi. Tuy nhiên, nếu loại trừ khoản lỗ liên doanh và chi phí dự phòng, thì lợi nhuận trước thuế cốt lõi của quý 3 đã tăng khoảng 13%, cho thấy hoạt động kinh doanh lỗi đã phục hồi rõ rệt sau việc tái cơ cấu hệ thống. Trong năm 2026, thì chúng tôi đánh giá là giai đoạn sau tái cấu trúc, Vinamilk sẽ bước vào chu kỳ tăng trưởng mới với các động lực chính sau. Đầu tiên là danh mục sữa cao cấp, như là sữa dinh dưỡng, sữa người lớn, sữa cao đạm, đồ uống thưởng thức, sữa hạt và các sản phẩm chức năng. Đặc biệt thì Green Farm được chọn lựa là sản phẩm chiến lược của Vinamilk, do doanh số 10 tháng đầu năm đã tăng khoảng 225% so với cùng kỳ. Thứ hai đến từ việc các kênh phân phối cũng đang dần cải thiện, với kênh thương mại hiện đại chiếm 20% doanh thu và đã bắt đầu tăng trưởng, đạt mức 11% so với cùng kỳ. Ngoài ra, kỳ vọng về mức giảm trừ gia cảnh từ quý 1 năm 2026 sẽ kích thích tiêu dùng nội địa, đặc biệt là với nhóm hàng hóa thiết yếu như sữa. Đây là lợi thế cho Vinamilk nhờ mở rộng danh mục dinh dưỡng, cao đạm và các sản phẩm cho người lớn tuổi. Chúng tôi đánh giá tích cực với Vinamilk với 3 điểm cốt lõi. Đầu tiên là tăng trưởng mạnh mẽ từ thị trường nước ngoài. Thứ hai là cổ tức ổn định và hấp dẫn trên 6%. Thứ ba là vị thế dẫn đầu trong ngành hàng thiết yếu. Bên cạnh đó, doanh nghiệp đứng đầu về thị phần sữa thực vật đáng chú ý là Winner-S, công ty cổ phần đường Quảng Ngãi. Trong 9 tháng đầu năm thì kết quả kinh doanh của Winner-S phân hóa khá rõ, với hai mảng chính là mảng đường và mảng sữa đậu nành. Đối với mảng đường thì ghi nhận doanh thu giảm khoảng 18% so với cùng kỳ và chiếm khoảng 34% tổng doanh thu. Biên lợi nhuận gộp giảm mạnh từ 32% xuống 22% do giá đường nội địa hạ nhiệt và nhu cầu suy yếu. Ngược lại, mảng sữa đậu nành tiếp tục là điểm sáng của Winner-S với mức tăng trưởng khoảng 13% so với cùng kỳ và chiếm khoảng 47% tổng doanh thu. Biên lợi nhuận gộp tăng từ 39% lên 44%, thể hiện hiệu quả vượt trội của mảng này so với thị trường chung. Trong năm 2025, Winner-S triển khai 3 dự án trọng điểm. Đầu tiên là mở rộng công suất nhà máy đường An Khê lên 25.000 tấn mía một ngày. Thứ hai là mở rộng nhà máy điện sinh khói. Thứ ba là xây dựng nhà máy ethanol công suất cao. Khi vận hành đồng bộ, chúng tôi nhận thấy cụm dự án này sẽ giúp Winner-S hoàn thiện chuỗi mô hình giá trị khép kín, tận dụng tối đa phụ phẩm mía cho sản xuất điện và ethanol. Chúng tôi đánh giá tích cực cho Winner-S nhờ 3 yếu tố cốt lõi. Đầu tiên là dẫn đầu mảng sữa đậu nành với lợi nhuận bền vững. Thứ hai là chính sách cổ tức hấp dẫn và ổn định. Thứ ba là hoạt động trong ngành hàng thiết yếu, một ngành hàng có khả năng chống chịu tốt trong giai đoạn biến động của thị trường chung. Cảm ơn chị Thảo về những chia sẻ vô cùng giá trị. Thì rõ ràng sữa đang mở ra một chu kỳ tăng trưởng mới, cấu trúc thị phần thay đổi, biên lợi nhuận cải thiện, xu hướng sữa thực vật bứt phá và kênh phân phối hiện đại cũng càng ngày càng đa dạng hơn. Thì hy vọng những thông tin này sẽ giúp ích cho quý vị nhà đầu tư trong quá trình tìm hiểu về ngành và đưa ra quyết định chính xác hơn. Xin cảm ơn quý vị đầu tư đã theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại trong số tiếp theo của chương trình Hot Sector.